Đàm Tùng Vận gặp gỡ người hâm mộ trong dịp Tết Nguyên đán. Mỗi dịp Tết Nguyên đán, khi không khí xuân len lỏi vào từng con phố, từng mái nhà, người ta thường nghĩ đến đoàn viên, đến sum họp và những khoảnh khắc ấm áp. Năm ấy, giữa sắc đỏ rực rỡ của câu đối và ánh đèn lồng, Đàm Tùng Vận đã có một buổi gặp gỡ người hâm mộ đặc biệt, không quá hoành tráng, không quá ồn ào, nhưng đủ để trở thành một ký ức đẹp trong lòng nhiều người. Ngay từ sáng sớm, khu vực tổ chức sự kiện đã bắt đầu rộn ràng. Những dải duy băng đỏ được treo dọc lối vào, bảng chúc mừng năm mới đặt ngay giữa sảnh với dòng chữ thư pháp mềm mại. Người hâm mộ mang theo banner, quà nhỏ và cả những phong bao lì xì tự tay chuẩn bị. Có những bạn trẻ đi từ tỉnh xa, dậy từ 4 tháng 5 giờ sáng chỉ để có mặt sớm. Có người mặc áo in hình thần tượng, có người chỉ lặng lẽ cầm một bó hoa, tất cả đều chung một mong đợi, được gặp cô trong những ngày đầu năm. Khi cánh cửa hậu trường mở ra, Đàm Tùng Vận bước ra trong bộ sườn xám cách tân màu đỏ nhạt, điểm vài họa tiết hoa mai tinh tế, nụ cười của cô nhẹ nhàng nhưng tươi sáng, đúng chất của một buổi đầu xuân. Không phải ánh đèn sân khấu rực rỡ mà là ánh sáng ấm của không gian trong nhà khiến hình ảnh ấy càng thêm gần gũi. Cô cúi chào thật sâu, và chỉ một hành động ấy thôi cũng đủ khiến nhiều người xúc động. Thay vì những câu nói hoa mỹ, cô mở đầu bằng một lời chúc rất đời thường, chúc mọi người một năm mới bình an, sức khỏe và luôn có người ở bên cạnh mình. Cách cô nói không quá nhanh, không quá chậm, giọng điệu dịu dàng, ánh mắt quét qua từng khu vực khán phòng như muốn ghi nhớ từng gương mặt. Fan không chỉ nghe bằng tai, họ cảm nhận bằng trái tim. Phần đặc biệt nhất của buổi gặp gỡ là khi Đàm Tùng Vận quyết định bước xuống khu vực gần người hâm mộ thay vì đứng yên trên sân khấu. Khoảng cách giữa nghệ sĩ và khán giả lúc ấy được rút ngắn lại chỉ còn vài bước chân. Cô nhận những tấm thiệp viết tay, cẩn thận đọc lướt vài dòng rồi mỉm cười. Có một bạn nhỏ run run khi nói lời chúc Tết, cô liền cúi xuống ngang tầm mắt lắng nghe thật chăm chú. Chính sự chú ý ấy khiến buổi gặp gỡ trở nên khác biệt. Nếu quan sát kỹ, sẽ thấy ánh mắt cô khi nhìn fan rất ổn định, không vội vàng, không lướt qua. Khi nghe câu chuyện của một khán giả lớn tuổi người đã theo dõi cô từ những vai diễn đầu tiên, ánh mắt ấy có chút xúc động, cô gật đầu liên tục, hai tay đan vào nhau như giữ sự tập trung. Ngôn ngữ cơ thể ấy thể hiện sự tôn trọng, và trong dịp Tết, thời điểm của sự trân quý và tri ân, điều đó càng trở nên ý nghĩa. Ban tổ chức chuẩn bị một vài trò chơi đơn giản, viết điều ước đầu năm, rút thăm lì xì may mắn, chụp ảnh tập thể. Đàm Tùng Vận tham gia cùng fan như một người bạn. Khi bốc trúng phong bao lì xì có phần quà nhỏ, cô bật cười, xem ra năm nay mình cũng có lộc. Tiếng cười ấy lan ra cả khán phòng, không còn là khoảng cách của nghệ sĩ nổi tiếng, chỉ còn lại sự thân thiện. Tết không chỉ là thời điểm nghỉ ngơi, với nhiều nghệ sĩ, đó còn là dịp để nhìn lại chặng đường đã qua và gửi lời cảm ơn đến những người đã ủng hộ mình. Đàm Tùng Vận chia sẻ rằng năm vừa rồi có nhiều thử thách, nhưng nhờ sự động viên của khán giả, cô luôn có thêm động lực. Khi nói đến đây, giọng cô chậm lại một chút, không phải để tạo hiệu ứng, mà vì đó là cảm xúc thật. Sau buổi gặp gỡ, mạng xã hội tràn ngập hình ảnh và đoạn video ngắn, nhưng điều đáng chú ý nhất không phải là ngoại hình hay trang phục, mà là cảm xúc. Fan viết chưa bao giờ thấy cô ấy gần như vậy, cảm giác như gặp một người chị trong gia đình. Năm mới này thật sự có ý nghĩa, có người thậm chí nói rằng chỉ cần một cái nhìn và một lời chúc trực tiếp cũng đủ để họ nhớ mãi cả năm. Trước khi kết thúc, cô quay lại nhìn toàn bộ khán phòng thêm một lần nữa. Không ai nói gì trong vài giây ấy, rồi cô vẫy tay, cúi đầu thật sâu và nói cảm ơn vì đã đến cùng mình đón năm mới. Đó không phải một câu nói quá đặc biệt, nhưng trong bầu không khí đầu xuân, nó mang ý nghĩa của sự đồng hành. Khi mọi người ra về, bên ngoài trời đã ngả chiều, nắng xuân nhẹ, không khí se lạnh, nhưng trong lòng nhiều người lại ấm hơn. Buổi gặp gỡ ấy không có si căng đan, không có tin đồn, không có điều gì gây tranh cãi, chỉ có sự kết nối. Và có lẽ, trong một năm đầy biến động, điều con người cần nhất đôi khi chỉ là một buổi gặp mặt giản dị nơi thần tượng và khán giả có thể nhìn thấy nhau bằng ánh mắt chân thành. Tết là thời điểm người ta mong mọi điều mới mẻ, tốt đẹp, và buổi gặp gỡ ấy giống như một lời mở đầu dịu dàng cho năm mới của cả cô và người hâm mộ. Có thể sau đó cô lại quay về lịch trình bận rộn, fan lại trở về với công việc, học tập của mình, nhưng trong ký ức của họ sẽ luôn có một ngày xuân nơi Đàm Tùng Vận đứng giữa sắc đỏ, mỉm cười và nói lời chúc bình an. Và đôi khi, chỉ cần vậy thôi cũng đủ để một năm trở nên ý nghĩa hơn rất nhiều. Và nếu tiếp tục kéo dài câu chuyện của buổi gặp gỡ ấy thêm một đoạn nữa, ta sẽ nhận ra rằng giá trị của ngày hôm đó không chỉ nằm ở những cái bắt tay hay những bức ảnh chụp chung, mà còn ở những điều nhỏ bé rất khó gọi tên. Trong số những món quà người hâm mộ mang đến, có rất nhiều lá thư viết tay, có lá thư được trang trí bằng hình hoa đào nhỏ xíu, có lá thư chỉ là vài dòng chữ ngắn ngủi nhưng ngay ngắn và chân thành. Khi nhận những phong thư ấy, Đàm Tùng Vận không vội đưa cho trợ lý, cô cầm trên tay, khẽ vuốt phẳng mép giấy như sợ làm nhàu nếp gấp. Có khoảnh khắc cô mở một bức thư ra đọc ngay tại chỗ, ánh mắt lặng đi vài giây, rồi mỉm cười. Không ai biết nội dung chính xác là gì, nhưng ai cũng thấy được cảm xúc trong đôi mắt ấy. Ban tổ chức bất ngờ bật một đoạn nhạc xuân quen thuộc,
Cả khán phòng cùng đếm ngược tượng trưng cho một giao thừa thu nhỏ. Tiếng vỗ tay vang lên, Đàm Tùng Vận nâng micro, nói chậm rãi, hy vọng năm nay chúng ta vẫn sẽ gặp lại nhau. Đó không chỉ là một lời hứa, đó là mong muốn được tiếp tục đồng hành. Trong giới giải trí, mọi thứ thay đổi rất nhanh, nhưng khoảnh khắc ấy khiến người ta tin vào sự bền bỉ của mối liên kết giữa nghệ sĩ và khán giả. Ở hàng ghế phía trước, một cô gái trẻ bật khóc khi được trao cơ hội phát biểu. Cô nói rằng mình đã trải qua một năm khó khăn và những bộ phim của Đàm Tùng Vận là điều giúp cô cảm thấy nhẹ lòng hơn. Nghe đến đây, ánh mắt Đàm Tùng Vận dịu lại, cô bước tới gần hơn một chút, đưa khăn giấy và nói, cảm ơn bạn vì đã mạnh mẽ, không phải lời khuyên dài dòng, chỉ là một câu ngắn gọn, nhưng chứa sự thấu hiểu. Và đôi khi, trong những ngày đầu năm, chỉ cần một câu như vậy cũng đủ làm người ta có thêm động lực. Có người hỏi, một buổi gặp gỡ như thế có thật sự quan trọng không? Có lẽ quan trọng không nằm ở quy mô hay chi phí tổ chức, mà ở việc nghệ sĩ chọn dành thời gian của mình cho người hâm mộ vào dịp đoàn viên. Tết là thời điểm ai cũng muốn ở bên gia đình, việc cô xuất hiện và chia sẻ khoảnh khắc ấy với fan cho thấy sự trân trọng mà cô dành cho họ. Sự hiện diện đôi khi đã là món quà lớn nhất. Khi sự kiện kết thúc, nhân viên bắt đầu thu dọn, hoa được chuyển đi, banner được tháo xuống, nhưng nhiều fan vẫn nán lại bên ngoài, chia sẻ với nhau cảm xúc vừa trải qua. Họ trao đổi hình ảnh, kể lại từng câu nói, từng cái nhìn. Ở một góc nhỏ phía sau, Đàm Tùng Vận tranh thủ ký thêm vài tấm poster cuối cùng trước khi rời đi. Dù đã mệt, cô vẫn giữ nụ cười nhẹ. Có thể với cô, đó là một phần công việc, nhưng với người hâm mộ, đó là một ký ức. Nhìn lại, buổi gặp gỡ đầu năm ấy không chỉ là khoảnh khắc vui vẻ, nó phản ánh sự trưởng thành. Nghệ sĩ hiểu rõ vai trò của mình trong cuộc sống tinh thần của khán giả. Người hâm mộ cũng hiểu rằng tình cảm dành cho thần tượng nên được đặt trong sự tôn trọng và ủng hộ tích cực, không còn là sự cuồng nhiệt quá mức, mà là sự đồng hành bền vững. 18. Một mùa xuân được lưu giữ. Có thể nhiều năm sau, khi ai đó xem lại đoạn video hôm ấy, họ sẽ không còn nhớ chính xác mình đã mặc gì, đã ngồi ở vị trí nào, nhưng họ sẽ nhớ cảm giác không khí ấm áp, nụ cười hiền, lời chúc bình an. Mùa xuân nào rồi cũng qua, nhưng ký ức đẹp thì ở lại. Trong thế giới giải trí đầy cạnh tranh và tin tức dồn dập, những buổi gặp gỡ giản dị như vậy giống như một khoảng lặng cần thiết. Không có kịch tính, không có scandal, chỉ có con người gặp con người. Và có lẽ, điều khiến buổi gặp gỡ Tết của Đàm Tùng Vận trở nên đặc biệt chính là sự chân thành, không cần phô trương ấy. Tết Nguyên đán luôn tượng trưng cho khởi đầu mới. Buổi gặp gỡ ấy giống như một lời mở đầu dịu dàng cho hành trình tiếp theo của cô và những người yêu mến mình. Sau này, cô sẽ còn nhiều vai diễn mới, người hâm mộ cũng sẽ trưởng thành hơn, bận rộn hơn. Nhưng ở đâu đó trong ký ức của họ vẫn sẽ có một ngày xuân rực rỡ nơi Đàm Tùng Vận đứng giữa sắc đỏ, mỉm cười, cúi đầu chào và nói lời chúc bình an. Và có lẽ, chỉ cần một khoảnh khắc như thế thôi cũng đủ khiến cả một năm trở nên ấm áp hơn rất nhiều.